Xin chào các bạn. Để như đã hứa lần trước để tiếp nối cái video ờ, về viết ứng dụng cho Android điều khiển thiết bị và giám sát nhiệt độ qua Bluetooth thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ về cái code mà làm cho Arduino ờ, và giải thích các cái code để cho những cái bạn mới tìm hiểu về Arduino có thể hiểu. Còn các bạn nào mà ờ, đã biết rồi thì có thể bỏ qua và có thể lấy cái code mà mình đính ở phía dưới cái dòng mô tả video để làm cái code tham khảo. Ờ, Trên đây là để cho khỏi mất cái thời gian ấy, thì tôi có viết sẵn và bây giờ là chỉ có giải thích cái sự hoạt động của code đó. Thì đầu tiên cái phần khai báo thì các bạn phải khai báo cái thư viện EPROM để khi mà à, khi mà ta cài đặt nhiệt độ ấy, bằng phím cơ hay bằng nút bấm ở trên ứng dụng ấy thì nó sẽ lưu cái nhiệt độ cài đặt đó vào EPROM của Arduino, để mỗi lần ví dụ như ta có bị mất điện đột ngột hoặc rút nguồn hay nhiều đó thì cái cài đặt, ví dụ ta cài đặt là 35 độ thì nó sẽ lưu cái giá trị 35 độ 35 đó vào trong EPROM, để khi có nguồn trở lại thì nó sẽ thực hiện là đóng tắt cho cái quạt theo cái nhiệt độ mà mình cài đặt đó, tùy vào nhiệt độ thực tế nó cảm biến từ con LM LM35 ra sao thì nó sẽ có cái hành động tương ứng đóng mở cho quạt đó. Thì đây là tiếp theo là cái thư viện Way.h. Cái này là dùng để giao tiếp ờ, với cả các cái module khác, ví dụ như đây là module EIC hoặc là các module khác thông qua kết nối theo chuẩn giao tiếp nối tiếp. Các bạn này khi mà có cái màn hình LCD ấy, thì các bạn phải khai báo cái thư viện của nó. Đó. Sau đó thì khai báo rằng cái địa chỉ giao tiếp của nó là 0x27. Tùy nó sẽ có các cái chế độ cài đặt, tùy các bạn cài đặt ở trên cái module EIC như nào thì các bạn phải thay đổi cái này cho tương ứng. Và màn hình thì có loại là 20 à, 20 dòng và 20 ô và 4 4 dòng, hoặc là 16 4 thì các bạn cũng phải thay đổi tại đây. Và chân SDA của trên Arduino thì kết nối với chân A4, chân SDA của module EIC, giao tiếp EIC kết nối với chân A4 trên Arduino. SCL thì kết nối với chân A5. Đầu tiên các bạn muốn ấy cái này thì các bạn phải cần chuẩn bị đầy đủ những thứ như sau. Thứ nhất là module Bluetooth HC05. Đó. Vì cái này nó cũng có kết nối theo một cái chuẩn kết nối với Arduino và với cả Android. Android sẽ gửi dữ liệu giao tiếp với nó và nó sẽ truyền cho Arduino và Arduino sẽ thực thi các cái lệnh. Sau đó là
cần có module Arduino Uno hoặc là Pro Mini tùy. Đó, tùy vào ứng dụng các bạn có thể mua loại nào. Tiếp đến là cái phần mềm để viết code cho Arduino thì các bạn sẽ gõ là Arduino IDE hoặc là vào cái trang này. Và sau đó thì máy tính dùng Windows thì ta tải về Windows hoặc là Mac theo cái này về và các bạn cài đặt trên máy tính. Tiếp đến là LM35 là cảm biến nhiệt độ. Đó, con này có thể chịu được nhiệt độ lên tới 150 độ. Thì đây là cái chân kết nối của nó. Chân 1 sẽ là nguồn dương nguồn là từ 4 cho đến 20V. Chân 2 là chân giữ data out, tức là chân output của nó. Chân 3 là chân mát. Đó. Và tải cái phần đăng ký cái tài khoản AI2 app inventor này và có tài khoản Gmail là các bạn có thể add cái code AAA của mình vào cái file và có thể có được cái ứng dụng như này và có thể phát triển thêm theo ý các bạn. Đó, thì quay trở lại cái này. Tôi cũng có chú thích ở đây rồi. Giao tiếp IC có địa chỉ như này. Đó. Tiếp theo là khai báo chân cảm biến. Cái chân của LM35 này thì kết nối với chân A0, chân analog của Arduino, thứ tự chân như này. Đó. Chân 1 thì vào dương 5V trên Arduino Uno. Chân 2 out thì ta cho vào chân data ra của nó thì ta cho vào kết nối với chân A0. Còn chân 3 của cảm biến này thì nối mát. Đây cái này là A0. Đó. Các chân output nữa thì ta khai báo là cái này để đóng relay cho quạt này. Chân số 8. Relay 1 thì khai báo chân số 9 là của Arduino chân output, chân tương tự chân số 10 output. Đây là khai báo biến. Biến này là biến cài đặt nhiệt độ để khi mỗi lần ta tăng giảm giá trị bao nhiêu bởi cái nút bấm thì nó sẽ lưu lại ở trên EPROM và nó so sánh với cái giá trị đó để cần là đóng tắt cho cái relay này. Đó, cái phần lúc nãy các bạn cần có thêm module relay nữa nhé. Đó, các bạn cứ lên Google gõ là ra. Hai cái chân số 7 và chân số 6 này thì tương đương với phím tăng và phím giảm của cài đặt của cái phím cơ khí để tác động vào chân số 6, chân số 7. Tác động vào chân số 6 thì là chân tăng nhiệt độ, tăng cái cài đặt, tăng giá trị cài đặt. Tác động vào chân số 6 là giảm vào giá trị cài đặt. Đây là cái biến này, nó theo cái tỷ lệ của cái con LM35 rồi. Người ta đã tính được ra cái giá trị này, nó ra người ta đưa nó vào đây để tí nữa thực hiện các phép tính toán. Chân số 4 trên Arduino thì ta kết nối với một cái còi để báo. Đấy, khi nào mà thực hiện cái lệnh tới cái giá trị nào đấy hoặc là ta tăng giảm nhiệt độ thì ta báo tùy vào cái dòng code của ta thôi. Tiếp tục đến là cái biến. Khi có cái còi kêu và cái chuỗi, cái string này là cái dữ liệu mà đọc được từ module Bluetooth, tức là ta gửi sang Bluetooth, ta gửi từ thiết bị Android sang thì nó sẽ
thực hiện các cái lệnh. Ví dụ như là ta gửi cái lệnh là bật sang thì nó sẽ thực hiện cái gì. Đó. Đến lượt trong cái phần setup thì tương tự ở trên này ta phải khai báo là cái kết nối với cả cái serial monitor trên cái màn hình máy này để có thể hiển thị được đấy, các thông số lên màn hình. Khai báo các cái chân lúc nãy là chân output. Đây là chân nhận dữ liệu từ cảm biến NM35. Tiếp tục, đây là khởi tạo cái màn hình LCD của các bạn. Bật đèn lên này, đặt con trỏ về vị trí 0 này, 00 này. In luôn lên cái lời chào là xin chào lên đó. Đó. Tạo cái ô nhớ của EEPROM trên Arduino là ô nhớ đầu tiên. Tiếp tục, trong cái phần này là biến đây không phải là biến toàn cục, đây là biến gì nhỉ? Tôi quên mất rồi. Biến nội bộ trong một cái hàm nhỏ thôi. Tôi quên mất rồi. Thì đây là nhận dữ liệu và nhiệt độ. Đấy. Chân nhận dữ liệu, cái biến nhận dữ liệu thì bằng cái tín hiệu analog đọc được từ chân A0 của con cảm biến LM35. Nhiệt độ thì bằng cái công thức tính toán đây. 9,5 này, cái này là nó có sẵn này, theo cái tỷ lệ mà trong datasheet của cái con cảm biến LM35 rồi. Nhân với cái này là lũy tỷ lệ 1,1 ở phía trên đấy. Nhân với cái giá trị đọc được nhận dữ liệu này về bao nhiêu chia cho 1024. Sau đó thì tạo trễ để cho nó ổn định là 250 microgiây. Phần này là phần in lên cái hiển thị ra cái màn hình LCD của các bạn. Đó, mới rồi đưa con trỏ về vị trí 00 này, in ra cái chữ nhiệt độ và 2 chấm. Sau đó in cái giá trị nhiệt độ lũy vừa tính toán xong. Đó, đây, in ra cái này. Cái này là cái có trong datasheet của màn hình LCD. Là cái con số này nó sẽ tạo lên cái chữ O nhỏ ở trên phía trên cái chữ C là cái độ C đấy. Đó, sau đó thì mới in cái chữ C. Đấy, nó nằm đây độ C. Còn đâu, đây là serial print là in ra cái nhiệt độ nhưng mà in lên cái màn hình serial meter. Cái này tôi đang không kết nối với module Arduino Uno lên nó sẽ báo lỗi. Mở cái này lên nó sẽ báo lỗi. Đó. Và đồng thời lưu lại cái giá trị cài đặt vào trong EEPROM ô nhớ số 1. Đây là phần nhận tín hiệu từ nút bấm cơ khí. Nếu cái nút bấm cơ khí này bấm có giá trị bằng 2 thì nó sẽ chấp nhận. Nó đọc được này, đọc được giá trị của cái nút bấm tăng nhiệt độ này bằng 2 thì nó sẽ xác nhận và tăng cái giá trị cài đặt lên 1 đơn vị. Còn nếu không thì nó sẽ, và nếu nó nhận được cái giá trị của cái phím bấm giảm này bằng 2 thì nó sẽ giảm đi 1 đơn vị. Cứ mỗi lần bấm nó giảm đi 1 đơn vị. Đó. Tiếp tục là cái phần mà thực hiện cái lệnh từ khi nhận được từ module Bluetooth thì nó sẽ thực hiện các cái lệnh. Vòng lặp while. Nếu khi nhận được cái dữ liệu có nghĩa là khi không có dữ liệu nó bằng 0. Khi có dữ liệu thì nó lớn hơn 0. Nó xác nhận và cái ký tự này là kiểu tra.
Nó sẽ nhận từng ký tự một và nó bằng serial read, tức là nó đọc được qua cổng serial. Vì là mình đang đọc qua cổng serial. Cái lệnh này là cái biến mà lưu từng cái giá trị này lại. Ví dụ kiểu tra là nó cái chữ bật chẳng hạn thì nó gồm bờ a tờ. Đó. Thì cái biến này nó bằng cái ký tự cái biến C này cộng gộp lại thì thành chữ bật. Đó. Điều kiện là nếu mà cái lệnh này lớn hơn 0, có nghĩa là nó có một cái lệnh gửi đến, thì cái này in ra màn hình serial monitor. Tùy các bạn, nếu các bạn không muốn in ra, các bạn có thể đánh hai sọc này, nó sẽ ẩn đi và nó chú thích. Từ khi ta lặp vào nó sẽ không in ra màn hình nữa. Đó. Nếu lệnh này nhận được là tăng, đây ta sẽ mở cho các bạn xem. Đây, đây là phím tăng nhá. Đây, hai cái phím này, phím giảm này, phím tăng này. Đó. Sang khối lệnh. Nếu nhận được cái phím tăng này, nếu mà có cái kết nối Bluetooth tắt up, ấn xuống. Nhận được là Bluetooth đã kết nối thì Bluetooth sẽ gửi cái lệnh là giảm. Đây là phím giảm. Gửi lệnh là có chữ giảm đi. Và khi nhả ra thì nó không gửi gì. Ta bỏ trống như này. Tương tự phím tăng cũng vậy. Đó. Phím bấm 1 để tắt bật đèn. Thì nếu đã có kết nối Bluetooth thì nó sẽ so sánh, nếu cái phím này đang ở trạng thái bật thì nó sẽ gọi Bluetooth tắt, và nó đang ở trạng thái off thì nó sẽ gọi Bluetooth gửi chữ bật 1 đi, là bật của phím 1. Sau đó thì hiển thị cái hình ảnh là on. Hoặc ngược lại thì nó gửi tắt và hiển thị là off. Và phím số 2 này bên cạnh cũng như vậy. Đây. Khi mà nhận được cái chữ tăng này thì cái biến cài đặt nhiệt độ này sẽ tăng lên 1 đơn vị. Đồng thời âm thanh báo ra loa là tạch tạch như lúc các bạn xem lúc trước, các bạn xem trên cái video hôm trước ấy. Đó. Phím giảm thì cũng vậy, thì sẽ trừ đi 1 đơn vị. Và đồng thời sẽ gọi âm thanh báo ra loa. Bây giờ đến phần hai cái nút bấm kia. Nếu nút bấm, nếu nhận được lệnh là bật 1 thì sẽ xuất tín hiệu 2 ra cái chân relay số 1. Đó. Còn nếu nhận được tắt thì sẽ gửi tín hiệu thấp, tức là ngắt điện relay số 1 sẽ tắt. Tương tự như vậy thì phím số 2 cũng sẽ thực hiện như vậy, nhưng trên cái lúc nãy thì tôi sẽ sử dụng tắt up và tắt down, lên là khi nhả tay ra thì cái relay này mất điện, mà khi ấn xuống thì relay có điện. Hai cái tôi cố tình làm như thế để cho các bạn sẽ có thêm cái cơ sở ứng dụng là gì. Có những cái mình cần là bật một cái, thả tay ra nó vẫn sáng, giữ trạng thái luôn đấy. Và một cái là chức năng khi ta cần người ta ấn, giữ, thả tay ra thì nó sẽ tắt. Đó là hai cái ví dụ cụ thể trên một cái video luôn cho các bạn đỡ cần phải nhiều video. Tiếp đến là gì, mỗi một lần ta ấn xong như thế thì nó phải đưa cái lệnh đó về 0. Reset lại, nếu không thì nó sẽ cứ lặp lại liên tục thì cái này sẽ không hiểu được để nó thực hiện lệnh. Đó. Phần này là phần để tắt bật cái quạt gió. Giải nhiệt nếu mà nhiệt độ quá cao.
Nếu cái nhiệt độ mà hiển thị thực tế lớn hơn cái nhiệt độ ta cài đặt, cái biến nhiệt độ cài đặt mà lưu vào ROM ấy, thì nó sẽ làm cho cái chân relay đóng cho quạt này ở mức cao thì quạt sẽ chạy, và ngược lại thì về mức thấp thì nó sẽ tắt đi. Đó. Còn đâu cao hơn cái nhiệt độ cảnh báo thì nó hiện cảnh báo thì là ở đâu? Nếu đây, tôi đã đặt nếu từ phạm vi lớn hơn không, cái dữ liệu mà nhận được lớn hơn không và nhỏ hơn 35 thì bình thường. Nhưng nếu mà cao hơn 35 và nhỏ hơn 150, vì cái sensor, cái cảm biến LM35 nó chỉ ở được 150 độ thôi, nên chúng ta có dùng gì thì chỉ dùng trong giới hạn dưới 150 độ thì là nó không hỏng. Khi mà ở cái đấy thì nó sẽ hiển thị cái chữ báo động màu đỏ. Đó. Đây. Đấy là bật quạt nhá, còn nếu cao hơn thì vẫn bật quạt và báo đỏ nhá. Và báo cả báo động nhá. Vì trong trường hợp ví dụ nó có đưa ra lệnh bật nhưng mà cái dơ le của ta hỏng hoặc cái quạt nó bị cháy, nó không chạy, thì rõ ràng là nhiệt độ của các thiết bị nó vẫn bị cao quá thì nó phải hiển thị báo động. Còn đâu đây là cái phần mà lúc ấy tôi có cái màn hình LCD nhưng mà tôi không cho vào. Vì nó kết nối nó cũng hơi nhiều dây quá. Đó, thì nó sẽ cài đặt con trỏ đưa về vị trí một này, dòng thứ nhất này, và hiển thị chữ cài đặt. Sau đó in cái giá trị mà ta đã cài đặt được, một là bằng phím cơ khí, hai là bằng cái phím ở trên ứng dụng ta viết. Còn đây là tạo lên cái tự độ C, độ xong C. Đó, còn tùy các bạn có thể muốn in ra cái giá trị hay không. Nếu mà muốn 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 in lên màn hình cái nhiệt độ mình cài đặt thì mình xóa cái dấu chú thích này đi. Đó. Và EEPROM sẽ lưu cái giá trị cài đặt ở ô 1 bằng bảo ô nhớ 1 này bằng cái giá trị mà đã cài đặt này, cái biến này. Đó. Để khi mất điện, có điện trở lại thì nó vẫn thực hiện cái so sánh với cái cài đặt đó. Đây là cái hàm con. Hàm này là tạo cái âm thanh báo mỗi khi ta bấm cái phím trên ứng dụng ấy, trên app ấy, thì nó sẽ kêu xuất ra cái loa. Nếu cái này bằng chuê đúng thì nó sẽ còi báo ở 2 và trễ rồi lại lâu, cứ hai lâu thế. Nếu mà chúng ta mà có được cái phần code này khéo thì nó sẽ kêu tiếng bíp bíp. Nhưng mà đây hiện tại mình chỉ viết đơn giản như này thôi, nó chỉ kêu tạch tạch. Đó. Thì trên đây là cái giới thiệu về phần code và giải thích làm việc của cái code mà làm cho Arduino, của cái ứng dụng mà giám sát thiết bị qua Bluetooth. Thì video này tôi sẽ tạm dừng tại đây. Các bạn thấy hay thì like, share và đăng ký kênh để nhận được cái video tiếp sau viết cho viết ứng dụng trên Meet Inventor và nhận được cái code của làm cho Arduino cũng như cái code cái file AAA để lạp vào và để các bạn phát triển. Đó. Xin cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video hướng dẫn về phần viết ứng dụng để điều khiển qua Bluetooth và hiển thị nhiệt độ, giám sát thiết bị từ xa. Xin cảm ơn các bạn.